mừng cả nhà đã quay trở lại với bác Linh TV, tiếp tục với chủ đề xu thế giảm cân trẻ khỏe đẹp. Thì ngày hôm nay Trâm Anh lại cho cả nhà mình thêm một món trà detox cũng rất là hấp dẫn. Đó chính là trà detox chanh dây thơm. Detox được làm từ những nguyên liệu tự nhiên, chủ yếu là hoa quả. Uống loại thức uống này sẽ giúp chúng ta thanh lọc cơ thể, giảm mỡ thừa và làm đẹp da. Uống detox thường xuyên chắc chắn bạn sẽ cảm nhận được sự thay đổi tích cực từ cơ thể của mình luôn đó. Và bây giờ thì mời các bạn cùng Trâm Anh thực hiện nha. Và để thực hiện được món này, đầu tiên chúng ta cần chuẩn bị những nguyên liệu sau: 8g trà xanh hoa nhài, 200ml nước cốt chanh dây và 80ml nước ép thơm. Nhiều thời gian mà Trâm Anh đã làm xong ly trà detox chanh dây thơm, nhìn rất kích thích vị giác và cảm nhận được sự mát lạnh tỏ ra từ ly trà. Detox giúp thanh lọc mọi bộ phận trên cơ thể, từ đó giúp điều hòa huyết áp và ổn định nhịp tim hơn. Mọi người nhớ thường xuyên detox cơ thể của mình nha. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video này, và nếu cảm thấy hay đừng ngần ngại bấm thích và chia sẻ để cho những người thân của mình cùng nhau xem nha. Và nếu các bạn muốn biết nhiều bí quyết pha chế món ngon thì hãy comment phía bên dưới để Trâm Anh và đội ngũ ekip có thật nhiều động lực thực hiện những video tiếp theo nha. Trâm Anh xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn.